Tại sao mùa đông ở Bắc Việt Nam lại giá lạnh, trong khi miền Nam lại ấm áp như mùa hè? Hãy cùng mình khám phá những nguyên nhân khoa học thú vị phía sau hiện tượng khí hậu đặc biệt này. Tìm hiểu về vị trí địa lý, dòng hải lưu và tác động của gió mùa, để có cái nhìn sâu sắc hơn về sự khác biệt hậu khí giữa miền đất nước nhé. Mùa đông ở Bắc bán cầu được hình thành trục quay nghiêng của trái đất xa mặt trời. Cụ thể, trái đất có trục nghiêng khoảng 23,5 độ và chính độ nghiêng này gây ra sự thay đổi 4 mùa trong năm. Vào khoảng 22 tháng 12, ngày đông chí, Bắc bán cầu nghiêng xa mặt trời nhất. Lượng ánh sáng mặt trời chiếu xuống Bắc bán cầu trở nên yếu hơn, góc chiếu nhỏ hơn và thời gian ban ngày ngắn hơn, đêm dài hơn. Trong khi Bắc bán cầu trải qua mùa đông, thì Nam bán cầu đang ở mùa hè vì nó nghiêng về phía mặt trời, nhận được nhiều ánh sáng và nhiệt lượng hơn. Băng tuyết và nhiệt độ cực lạnh của mùa đông làm cho Bắc cực trải qua đêm địa cực trong nhiều tuần hoặc tháng, không có ánh sáng mặt trời. Nhiệt độ có thể giảm xuống dưới âm 40 độ C. Tuyến đường chính để không khí lạnh tràn vào Việt Nam thường là từ phía đông hoặc phía tây, và đôi khi cũng chịu ảnh hưởng kết hợp của cả tuyến đường phía đông và phía tây. Tuyến đường phía đông, không khí lạnh di chuyển từ Siberia qua Mông Cổ đến phía Bắc Trung Quốc, vòng qua biển Bột Hải rồi đi vào lại Trung Quốc đại lục để tiến xuống Bắc Việt Nam. Không khí lạnh sẽ bị dãy núi Kỳ Liên Sơn ngăn cản lại rồi thổi rẽ sang dãy núi Tần Lĩnh. Dãy núi Tần Lĩnh là một dãy núi quan trọng ở miền Trung Trung Quốc. Dãy núi Tần Lĩnh không chỉ là ranh giới phân chia khí hậu Bắc và Nam mà còn là rào cản tự nhiên, ngăn chặn luồng không khí lạnh di chuyển về phía Nam. Khi không khí lạnh di chuyển từ phía Bắc xuống phía Nam, nó sẽ gặp phải sự cản trở từ dãy núi Tần Lĩnh, buộc một phần không khí lạnh phải di chuyển về phía Đông hoặc phía Tây. Không khí lạnh đi qua lưu vực sông Hoàng Hà và tiếp tục di chuyển về phía Nam. Cuối cùng có thể ảnh hưởng đến đồng bằng Hoa Bắc và Hoa Đông, thậm chí có thể lan sang miền Bắc Việt Nam. Không khí lạnh phía Tây, một phần không khí lạnh khác buộc phải chuyển hướng về phía Tây Nam, đi qua lưu vực Tứ Xuyên, sau đó ảnh hưởng đến cao nguyên Vân Nam, Quý Châu và các khu vực xa hơn về phía Nam. Đường đi này có thể khiến không khí lạnh lan vào Việt Nam qua Vân Nam. Không khí lạnh phía Tây có xu hướng nhẹ hơn nhưng vẫn ảnh hưởng đến miền Bắc Việt Nam, mang theo thời tiết mát mẻ và lạnh giá. Trên đường di chuyển lan xuống Việt Nam, không khí lạnh sẽ bị dãy núi Ngũ Lĩnh, hay còn gọi là Lĩnh Nam ngăn cản. Đây là một trong những dãy núi quan trọng ở miền Nam Trung Quốc, trải dài giữa Quảng Đông, Hồ Nam và Giang Tây và kéo dài về phía Tây đến phía đông của Quảng Tây. Khi không khí lạnh từ Bắc vào, nó gặp phải những dãy núi này và bị suy yếu. Khi vào Việt Nam thì không khí lạnh đã mất đi phần lớn năng lượng, sức mạnh của nó. Dãy núi Cửu Loan nằm ở phía Tây Bắc Quảng Tây, thuộc biên giới cao nguyên Vân Nam, Quý Châu, có thể chặn đường đi của luồng khí lạnh về phía Nam. Dãy núi Thập Vạn Đại Sơn ở Nam Quảng Tây, kết hợp với các dãy núi Hoàng Liên Sơn, dãy núi Đông Triều, Bắc Sơn, Mẫu Sơn, dãy núi Tây Côn Lĩnh và Cao Bằng giúp giảm cường độ không khí lạnh khi tràn xuống khu vực đồng bằng Bắc Bộ. Rất là đẹp. Và bên đây đó chính là nơi đón gió mùa Đông Bắc đầu tiên vào đất nước Việt Nam. Rất là rét đấy. Đó, cảnh tượng vô cùng đẹp. Đây chính là khe gió đón không khí lạnh đồ sẽ thổi từ bên Trung Quốc về Việt Nam. Nó sẽ qua khe núi này và để tiến vào lãnh thổ Việt Nam. Và tất cả cái mây, những cái không khí lạnh ở Bắc Cực thổi qua lãnh thổ Trung Quốc đã bị phần nào bị cản lại ở bên kia, dãy núi ở bên kia phía bờ Trung Quốc. Vâng. Vì vậy ở bên khí hậu ở Việt Nam thì thường sẽ là vô cùng ấm áp. Mặc dù Hà Nội có vĩ độ thấp hơn một chút so với vùng Tây Bắc, lý thuyết thì sẽ ấm hơn, nhưng do sự khác biệt về địa hình, đặc biệt là các dãy núi lớn vùng Tây Bắc không bị ảnh hưởng quá mạnh bởi không khí lạnh. Ngược lại, Hà Nội ít bị cản trở bởi các dãy núi lớn, vì thế không khí lạnh từ phía Bắc dễ dàng tràn vào, khiến mùa đông ở đây lạnh hơn. Hà Nội gần biển hơn, nên ảnh hưởng của khí hậu biển khiến mùa đông ở đây có độ ẩm cao hơn, tạo ra cảm giác lạnh hơn mặc dù nhiệt độ thực tế không quá thấp. Trong khi đó, vùng Tây Bắc lại xa biển, chịu ít ảnh hưởng của không khí biển, vì vậy mùa đông ở đây khô hơn và cảm giác ấm áp hơn. Khi không khí có độ ẩm cao kết hợp với gió lạnh, cơ thể sẽ mất nhiệt nhanh hơn qua da, làm chúng ta cảm thấy rét hơn so với thực tế. Tại miền Bắc Việt Nam, hiện tượng mưa phùn vào mùa đông làm cho độ ẩm cao, khiến cảm giác rét thêm buốt. Đặc biệt trong những ngày trời âm u, quần áo hút ẩm từ không khí sẽ trở nên lạnh và mất khả năng giữ ấm, khiến cơ thể dễ cảm thấy lạnh hơn. Nếu không có gió lạnh mạnh, hơi ẩm có thể giữ nhiệt gần mặt đất, tạo cảm giác ấm hơn một chút so với khi không khí khô. Nếu có gió lạnh và độ ẩm cao như mưa phùn, hơi ẩm làm cảm giác rét buốt hơn. Nếu không có gió mạnh và trời ít biến động, độ ẩm chỉ ở mức trung bình, hơi ẩm có thể làm cảm giác rét bớt khắc nghiệt hơn. Mưa phùn là hiện tượng thời tiết đặc trưng ở miền Bắc Việt Nam vào mùa đông xuân,
thường xuất hiện từ khoảng tháng 2 đến tháng 3. Đây là kiểu mưa với hạt mưa nhỏ, rơi nhẹ và kéo dài, thường đi kèm với độ ẩm cao và mùa đông bắc mang theo không khí lạnh và khô từ lục địa Trung Quốc tràn xuống miền Bắc Việt Nam. Khi khối không khí lạnh này gặp khu vực ven biển và đồng bằng Bắc Bộ, nơi độ ẩm cao do gần biển, nó bị bão hòa hơi nước và tạo điều kiện cho mưa phùn xảy ra. Không khí lạnh từ gió mùa Đông Bắc, không khí nóng ẩm từ gió mùa Đông Nam, xuất phát từ biển Thái Bình Dương. Khi hai khối khí này gặp nhau, hơi nước trong không khí nóng ẩm ngưng tụ, tạo ra mưa phùn. Sự va chạm này thường xảy ra ở các khu vực đồng bằng và ven biển, đặc biệt là đồng bằng sông Hồng. Khi không khí lạnh di chuyển từ miền Bắc xuống miền Trung, nó sẽ gặp phải các dãy núi như dãy Trường Sơn. Đây là một yếu tố quan trọng giúp làm suy yếu sự mạnh mẽ của không khí lạnh. Các dãy núi này có tác dụng cản trở, khiến không khí lạnh phải thay đổi hướng di chuyển hoặc giảm bớt cường độ. Miền Nam Việt Nam có khí hậu nhiệt đới ẩm gió mùa với nhiệt độ trung bình cao quanh năm và độ ẩm lớn. Khi không khí lạnh tiếp cận khu vực này, nó gặp phải một môi trường hoàn toàn khác biệt với miền Bắc. Miền Nam có đường bờ biển dài và gần Biển Đông, khiến không khí lạnh phải tiếp xúc với nhiệt độ ấm của biển. Quá trình này làm giảm cường độ của không khí lạnh. Nước biển có khả năng điều hòa nhiệt độ, giữ cho không khí ở gần bề mặt không bị quá lạnh. Do đó, không khí lạnh không thể duy trì sự mạnh mẽ khi đi vào các khu vực gần biển. Khi không khí lạnh di chuyển xuống phía Nam, ngoài việc bị giảm bớt cường độ do các yếu tố địa lý, nó còn phải khuếch tán ra diện rộng. Sự khuếch tán này khiến cho không khí lạnh không còn giữ được sự đồng nhất và sẽ mất dần sự lạnh lẽo, đặc biệt khi đi vào những khu vực rộng lớn của miền Nam. Miền Nam Việt Nam nằm giữa vĩ độ 8 độ và 13 độ Bắc, gần đường Xích Đạo. Khu vực này có bức xạ mặt trời mạnh và nhiệt độ cao quanh năm, hầu như không có thời kỳ nhiệt độ giảm rõ rệt, do đó không có mùa đông rõ rệt. Miền Nam Việt Nam không có mùa đông rõ rệt, chủ yếu là do vị trí địa lý gần đường Xích Đạo, bức xạ mặt trời mạnh quanh năm, địa hình bằng phẳng, không có núi cao chắn gió. Sự điều tiết của đại dương làm không khí lạnh nóng lên và đặc điểm của khí hậu nhiệt đới gió mùa quanh năm ấm áp và ẩm ướt. Các yếu tố này kết hợp với nhau khiến miền Nam Việt Nam ấm áp quanh năm, không có thay đổi đáng kể về nhiệt độ theo mùa. Điều kiện khí hậu này khiến miền Nam Việt Nam trở thành điểm đến du lịch mùa đông.